Rồi cái này là tiếng Mojin của chiếc Winner nha bạn. Đây là Mojin nha. Bây giờ mình sẽ thay cái bô Red Leo cho chiếc này. Rồi đây là cái cây bô Red Leo giả zin đó. Red Leo dành cho Winner. Đây có các hàng của anh Thạch luôn nha mọi người. Đó, hàng chính hãng Red Leo luôn, có khắc in của anh Thịnh luôn, 1250. Rồi bây giờ mình sẽ ráp lên cho cái chiếc Winner này. Rồi đây là cái cây bô Red Leo của Sonic gắn cho cái chiếc Winner này, mình đã gắn lên xong rồi nè. Rồi đây là hình dạng khi mà chúng ta lên xe, nếu mà sáng xe. Rồi bây giờ mình sẽ đề máy lên cho mọi người. Đây là cái âm thanh của cây bô Red Leo khi lên chiếc Winner. Mọi người.